Kính chào quý vị, trở lại với chương trình Khoe Tre Đẹp phần 2 với luật sư Trinh Hoi và guest Miss Natalie Redding. Và hiện tại anh Trinh Hoi và cô Natalie đứng tại farm và sẽ giới thiệu với quý vị farm này là với mấy con thú vật ha. Dạ vâng, thưa quý vị là trước khi mà chấm dứt chương trình Trinh Hoi nói là chúng ta sẽ đi một vòng thì bây giờ chúng ta bắt đầu đi một vòng nhé. So Natalie, before we ended the first part, we were saying that we're going to come back, we're going to walk around, and you're going to show us. At the back is your house, obviously. Correct. Yes, and then so can you please take us around and show us a bit of your farm? Sure, I'd love to. How long have you been here now? So we bought it in 1997. 97? So, yes. Over 20 years now? Yes, and Wow. at that time, this was not in the wine country. Okay. I didn't even know we were in the wine country till someone asked me if I was changing my zoning. So, Right. What are these, Natalie? so these are giant bales of hay. So each of them weighs like 850 pounds, Okay. and some of them weigh over there 1,500 pounds, and I bring them from Montana. And why All the do way you, from why do you Montana. feel like you need to bring them? Well, because our hay prices in California, like everything else, are outrageous. And so I have to figure out ways to be able to farm. Literally, it's impossible to farm in California anymore. Okay. So And what do they do? Sorry. I feed it to the animals. These are alfalfa, and I go through about a ton every 2 days. So maybe this is 1 ton every 2 literally days. their food. This is their food. And you feed which animals with these? Everything except for the pigs. I don't feed it to the pigs and then the birds. Everything, as in... So the ruminants, so the cow, the horses, the goats, and the sheep. Oh, wow. And Yeah. they eat these? Yeah. And sorry, but what are these? That's just the stem of the alfalfa hay. Yeah, it's just the stem of the alfalfa hay. This part they actually don't like very much, but they'll eat it. Uh-huh. It's the leaf that they really want. So, yeah. But I wonder how you can ship these heavy things from Montana. Just the And price make of it, I know. fuel Well, is so- expensive. So what I mean, you have to be a problem solver in life, and so I'm a problem solver, and I find they call them backhauls, and so there are semis that dropped a load and are empty, and then you negotiate with them to bring your load back, and that's so yeah. Vâng, thưa Smart. quý vị là bà Natalie Redding á, là mua những cái coi như là cái này gọi là sao ta? Cái này giống như là cỏ vậy đó quý vị, cỏ mà cỏ khô từ tiểu bang Montana và bà phải ship về đây bởi vì đây là thức ăn của những con thú như là ngựa, như là trù, như là bò, vân vân. Dạ vâng. Wow, it's so interesting. I love it. I never learning. knew. I never knew. Thật sự là Trinh Hoi chưa bao giờ biết rằng là chúng ta cần phải mua những cái thứ này để mà nuôi thú vật. Dạ vâng. And then yeah. So how many? What is this place? And how many places are there? Do you have? Okay, so this is an Airbnb cottage, and then Okay. I have this one, and then I have another one, and then I have like a little. They're called canned ham traders. They were like a treasure in the United States in like the 50s and 60s, and they were called canned ham because they're metal and they look like a can of ham, but it's a reproduction, so it's new, and that is also an Airbnb that people stay in. And it's actually one of these So are you pretty have luxurious. three but- places? Yes, 3. But, Okay, so bà có 3 cái chỗ để mà cho mướn Airbnb và đây là một cái cottage Airbnb thứ nhất. Can we just go and have a look at it? Sure. All right. Oh, nice. Wow, very cool. It's cute, huh? Oh, that is so No, cool. I'm just going to tell you, you can't see it that well, but I did a penny countertop and yin and yang in here. Oh, But then I covered it up. It took me like all night long. Like, that is so cool. That's Is very thoughtful. and- Very and thoughtful. that is very, very sort of unique, no? well, Very innovative, no? it was just my thought that first it's a- time, and I did a great job. If I do say I so. love myself. it. And the water works? Well, if you better. Oh yeah. Yes. There's running water in it. Quý vị thấy rất là lạ không, là cái nhà Airbnb này ha, mình tưởng là cái tủ nhưng mở ra đó nó là vừa là tủ lạnh vừa là cái nơi mà để rửa tay rửa chén, hay ha. Okay, so Natalie, Yes. I can see over to my left here some cows and then there's some sheep. So are you gonna show us how to shear some? Well, See? if you really wanted me to show you, I mean, I would do it. hang on, but you had a show, right? I did have You had a a show, television right? show. And then the show is called What's called Sheer Madness. exactly Sheer Madness. So are you Yeah. going to show us like what Sheer Madness is all about? I could if you really want me to. I'm more than happy to. Vâng, thưa quý vị, là bà từng có một cái show trên TV gọi là Sheer Madness. Sheer là giống như là cạo vậy đó, cạo
lông của một con trù, thì bây giờ mình thử mình coi cạo lông trù như thế nào nha. Come. So Natalie, can you please tell us what's the difference between these sheep and then the other sheep? Okay, well, one thing I'm going to tell you is that a lot of these are goats, and the way you can tell the difference between a sheep and a goat is that a goat's tail is up. It will be up unless it's sick, and a sheep either doesn't have a tail or it hangs. Right. So there's sheep and nếu chúng goats. ta cái sự khác biệt giữa con dê và con trù là con dê đó thì có một cái đuôi cong lên, còn sheep thì thường là không có đuôi hoặc là đuôi cong xuống. So this is a sheep, no? Correct. Right. And then what's the difference between this sheep and those sheep? They're different breeds, and then there's goats in there. See the tail? Yes, the tail's up. That's So how you tell. bây giờ nói lại nha, hai cái chuồng này là khác nhau là bởi vì nó có hai loại trù, loại trù này khác, loại trù kia khác. Come. And loại trù này đó nó khác nhưng mà trong trù lại có dê luôn. Dạ vâng. Do they live together? The sheep and the They look like they do. They cohabitate. Do they get on with each other? They do. They cohabitate. Hey, that'll do. They cohabitate pretty well. I mean, every once in a while, a ram and a buck. A buck is a male goat, and then a ram is a male sheep, and they will fight. And oddly enough, the one that's usually the loser is the one with horns. You'd think the one that would be the winner would, because they can knock them off, and it goes into the sinuses. Thường á là con dê đực, dê và trù thường sống với nhau cũng không có vấn đề gì, nhưng mà đôi khi thì dê đực và dê trù có vấn đề. Dê đực và trù đực có vấn đề. Và khi mà hai con đực có vấn đề thì có chiến tranh xảy ra. Nhưng mà chiến tranh xảy ra thì thường mình cứ tưởng rằng cái con mà nó có cái sừng là nó sẽ thắng, phải không ạ? Vì con dê thắng nhưng mà không, thường là con trù thắng. Dạ vâng, vì vậy con nào mà có sừng nhiều thì cũng chưa chắc thắng đâu nhé. Dạ vâng. It's good to know. I didn't know that, right? Yeah, about the horns. About the horns. And those with the horns, and you think that they would win, but they don't. They do not win. So, are you going to let us touch one, or? Yes, but we'll go to the next one. We're going to go to that one. one. Why? I see. This, okay, so why are they moving away from us? Because we're predators and they're prey. And they're scared of us. They do not like us, and They I've don't never like us. bit one of them, and they're still afraid of me, and they're not quite as afraid of her, and she has bit them. So, Nesta, lie down, lie down, lie down, lie down, lie down. Nesta, Nằm xuống. Nesta, Thấy nó Nesta, sợ. Tụi nó sợ ha. Nesta, steady, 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 steady. Nesta, steady, steady. Come by, come by, come by, come by. Lie down, lie down. Okay, hip, hip. Wow. Weep, This is weep. really cool. That is so cool. Weep. Watch him, Nesta. You can touch one. Okay. Nesta. All right, there you go. I'm gonna go in and touch. Here. Okay, so bây giờ chúng ta thử rờ con trù ha. Nesta, watch him, watch him. Feel the wool. It's kind of rough. Hi, buddy. Yeah, it actually is. Yeah. It is a bit rough. It's a But lot it's better soft. underneath And here. what are they wearing? They're wearing jackets to keep their fleeces clean. Because their fleeces are what mate. I make my money off of. But doesn't it make it hot for the? No, Oh, they're like them? windbreakers. Oh. They breathe. They have to breathe. They have to let air in and let air out. Steady, Nesta. Watch them. Watch them, Nesta. And so when do you shear them? I shear them when they get about 5 inches long. So none of these, well, maybe one or two of them need to be shorn. But Có nghĩa thưa quý vị, những cái con trù này nuôi là để lấy Watch lông. them, Nesta. Và Trinh hỏi là khi nào thì mình cắt để lấy lông nó. Thì khi nó dài khoảng chừng 5 cái inches, 5 inch, là lúc đó là họ sẽ cạo nó. Dạ vâng ạ. Dạ vâng, và bây giờ thì có lẽ là quý vị cũng thấy là Trinh Hoi đang đứng sau một vòng đi qua một cái nông trại của bà Natalie Redding. Thì chúng ta đã thấy một số hình ảnh của cái nông trại bên Cali. Không biết là bác sĩ có muốn nói điều gì nữa hay không trước khi chúng ta chấm dứt chương trình? Dạ, tụi mình đã đang đứng trước một cái tree house. Mà tree house này rất là đẹp chứ không phải là bình thường. So, Miss Natalie, can you tell us a little more about the tree house? It's so special looking. well, I had it built for my children, and it's actually it is pretty magnificent. But we're going to turn it into an Airbnb now that my kids are older, and so people can be able to have a treehouse experience on our farm. Yes, beautiful. I think children will really love that. Vâng, đây là một cái nhà mà gọi là nhà trên cây mà bà từng xây cho những đứa con bà ở, nhưng bây giờ thì bà sẽ làm nó trở thành Airbnb luôn để những ai mà muốn đến đây có một cuộc sống ở nông trại và ở trên nhà tree house thì cũng được. So, can you then share with us
your details Yes, of course. right here. Look into the camera Okay. to see, so that Vietnamese who watch this show, if they want to see a glimpse of your life, of your farming life, they can contact you. Okay, well, first of all, I want you to know that I do want people in your community and that are watching this to contact me because I want to share my love of farming and all that we do here so that they can understand more of the American culture. And that, like, it's an honor for me to teach and share this with anybody. And my contact information is 951-303-5031. 951-303-5031. And then, of course, I have a website, and it's namastefarms with an S on the end.com. Wow. Vâng, thưa quý vị sẽ thấy những cái tin tức đó trên màn ảnh. Và bà Natalie Redding nói rằng bà rất là muốn tiếp đón cộng đồng chúng ta đến với bà và đến với nông trại của bà, bởi vì bà rất là muốn chia sẻ những kinh nghiệm của bà cũng như là cái cuộc sống ở nông trại ở bên Mỹ đến với tất cả các cộng đồng như là cộng đồng người Việt chúng ta. Trinh Hoi rất thích là cái tên của cái farm này gọi là Namaste. Namaste is like a Buddhist. It's Sanskrit. So Yeah, exactly. So your last message to our community. The last message would be that I would hope that people would reach out to me, and so that I can learn a little bit about your culture, and of course you can learn a little bit about ours, and just the sharing and just incorporating all of our cultures, because it is truly a melting pot. Vâng. Và điều cuối cùng bà muốn gửi lời chia sẻ đến với tất cả chúng ta, đó là bà mong những ai mà xem cái phần chương trình này sẽ liên lạc với bà để bà hiểu thêm về văn hóa của cộng đồng chúng ta, thì cũng như là để cộng đồng chúng ta hiểu về văn hóa của những người như bà, những người đang ở Mỹ. Đây là một cái nơi gọi là đa văn hóa. Và từ Namaste Farm, Trinh Hoi rất là vui là bởi vì đây là một câu chuyện thật, người thật, việc thật, mà đây là một cái công đóng góp của bác sĩ Hạnh Vũ, không những là một người khách hàng của bác sĩ Hạnh Vũ, mà bác sĩ Hạnh Vũ còn muốn đem cho chúng ta thấy được những cái mảng sống khác trong cuộc sống của chúng ta. Vâng, từ thành phố Temecula. Temecula. Yep. Namaste Farm. Namaste. Namaste. Bye for now.